Nếu xưởng đang có nhu cầu đầu tư máy làm mộng dương nhưng vẫn đang cân nhắc về chi phí và lựa chọn nhà cung cấp, thì máy mộng dương một đầu hai bàn Quốc Duy là một phương án rất đáng để tham khảo. So với các dòng máy mộng hai đầu hoặc robot làm mộng có mức đầu tư cao, trong khi máy mộng âm dương đa năng CNC lại yêu cầu diện tích và chi phí đầu tư ở quy mô nhà máy lớn, máy mộng dương một đầu sẽ phù hợp với những xưởng có sản lượng chưa quá lớn nhưng vẫn cần đảm bảo năng suất và độ ổn định trong gia công. Với thiết kế hai bàn làm việc, máy hỗ trợ gia công liên tục, tận dụng tốt thời gian thao tác và có kích thước tương đối gọn, phù hợp với nhiều xưởng đang từng bước chuyển đổi từ gia công thủ công sang tự động hóa. Đây cũng là dòng máy đã được Quốc Duy cung cấp cho nhiều khách hàng trên toàn quốc và đang vận hành ổn định trong thực tế sản xuất. Ngay sau đây là video tổng hợp các dạng mộng thực tế được gia công trên máy mộng dương một đầu Quốc Duy để anh chị có thể tham khảo trước khi lựa chọn đầu tư. Đừng quên liên hệ ngay hotline 0903 600 113 để được tư vấn và hỗ trợ báo giá.